Mọi người hay hỏi rằng là cuộc đời này không rực rỡ thì sao? Thì đừng có lo, bởi vì chỉ cần có người yêu mình bên cạnh thôi thì ngày nào đối với chúng ta cũng là ngày rực rỡ. Ngày 29 tháng 3 thì là một ngày rất là bình thường thôi, nhưng mà đối với một số người thì là ngày rực rỡ nhất. Đặc biệt là cặp đôi ngày hôm nay, họ đã chính thức về chung một nhà và cùng xây dựng cho nhau một tổ ấm mới, tổ ấm của tình thương yêu, gia đình và hạnh phúc. Và ngay bây giờ thì hãy cùng theo chân Duy đến với cặp đôi Huy và Huyền để cùng đến với lại ngày rực rỡ của họ ra sao cả nhà nha.